Các em sẽ cùng thầy nghiên cứu tiếp tục ví dụ số 4. X là hỗn hợp gồm axit formic, axit acetic, axit propionic, axit acrylic và axit oxalic. Cho một lượng X tác dụng với lượng dư dung dịch natri hydrocarbonat được 11,2 lít CO2 điều kiện chuẩn. Cũng lượng X này nếu đốt cháy hoàn toàn thu được 39,6 gam CO2 và A mol nước. Giá trị A là A, B, C, D. Rồi, bài này ta sẽ giải như thế nào đây? Thì cái sai lầm của rất nhiều học sinh là gọi A, B, C, D, E là số mol của 5 axit, rồi viết 5 phản ứng với natri hydrocarbonat, sau đó viết tiếp 5 phản ứng cháy. Thì chắc chắn làm như vậy bài toán sẽ rắc rối, phức tạp vô cùng. Bài này chúng ta sẽ dùng bảo toàn oxy như sau. Các em có để ý điều này không? Đây là axit đơn chức, axit đơn chức, axit đơn chức, axit đơn chức, 4 axit đơn chức. Thì 4 axit này đều giải phóng CO2 theo tỷ lệ mol 1:1. Còn axit cuối cùng, axit nhị chức, giải phóng CO2 theo tỷ lệ mol 1:2. Các em phải lưu ý điều đó. Vậy nếu như thầy gọi A, B, C, D, E là số mol 5 axit cũng được, nhưng mà thầy tuyệt đối không cần viết phương trình. Thầy gọi như vậy để thầy suy ra số mol CO2 sẽ là A cộng B cộng C cộng D cộng 2E. Các em đồng ý không? Gọi A, B, C, D, E lần lượt là số mol 5 axit. Trên ta có NCO2, tức là số mol CO2 thu được từ phản ứng với natri hydrocarbonat sẽ bằng A cộng B. Bởi vì đơn chức thì giải phóng CO2 theo tỷ lệ 1:1. A cộng B cộng C cộng D. Cuối cùng là axit nhị chức, giải phóng hydro, giải phóng CO2 theo tỷ lệ mol 1:2. Đổi ra mol bằng 0,5. Rồi bây giờ thầy bảo toàn oxy. Bảo toàn oxy cho, thì muốn bảo toàn oxy đó thì các em chú ý theo dõi cái sơ đồ của bài toán ở khúc sau này. Thì khúc sau này là 5 axit như trên, người ta mới đốt. Đây axit formic, đây axit acetic, đây axit propionic, đây axit acrylic và đây axit oxalic. Số mol của 5 axit này là A, B, C, D, E. Bây giờ người ta biết đốt. Đốt là tác dụng với oxy đấy. Người ta thu được CO2 và nước. Thì các em đổi dùm thầy CO2 và nước ra mol. Thì dĩ nhiên là nước chưa có rồi, oxy thì có rồi, CO2 có rồi. Các em đổi ra mol xem. Thì oxy mà ta đổi ra mol là 0,75 mol. CO2 ta thu được là 0,9 mol. Nước là A mol. Và đây yêu cầu là tìm A.
Bây giờ thầy bảo toàn oxy. Oxy trong 5 axit này 1, 2, 3, 4, 5 cộng oxy trong khí oxy phải bằng oxy trong CO2 cộng oxy trong nước. Rồi bây giờ thầy bảo toàn nguyên tử oxy. Axit này là amon, chứa 2 amon nguyên tử oxy. Axit thứ nhì B-mol chứa 2 B-mol nguyên tử oxy. Axit thứ 3 C-mol chứa 2 C-mol nguyên tử oxy. Axit thứ tư tương tự là 2D. Còn axit thứ 5 4 E-mol nguyên tử oxy. Thầy cộng với oxy, thầy cộng với số mol nguyên tử oxy trong khí oxy. Khí oxy là 0,75 mol, sẽ có 0,75 nhân 2, tức là 1,5 mol nguyên tử oxy. Phải bằng oxy trong CO2 cộng oxy trong nước. Oxy trong CO2 gấp 2 lần số mol CO2. Thầy nhắc lại, số mol nguyên tử oxy trong khí CO2 gấp 2 lần số mol CO2. Số mol nguyên tử oxy trong nước bằng số mol nước. Nước là A mol thì sẽ có A mol nguyên tử oxy. Ra A rồi. Tại sao ra A rồi? Bởi vì đây chính là 2 lần A cộng B cộng C cộng D cộng E, 2E. Hai lần cái tổng này là 2 nhân 0,5 ra 1. 1 cộng 1,5 ra 2,5. 2,5 trừ 1,8 ra 0,7. Đáp án là chữ B. Ta đã kết thúc ví dụ số 4. Rồi các em sẽ tiếp tục cùng thầy nghiên cứu ví dụ số 5. Cho em mời găm sắt vào 600ml dung dịch HNO3 2M. Sau khi phản ứng xong, được 8,96 lít điều kiện chuẩn hỗn hợp NO2, không còn sản phẩm khử khác, và thấy còn 1 gam sắt chưa tan hết. Giá trị em là 4 phương án. Thì bài này thầy biết rất nhiều học sinh sẽ dùng bảo toàn electron. Thì dùng như vậy là đúng hướng. Lý do là đa số các bài toán về kim loại với axit nitric dùng bảo toàn electron là hợp lý. Tuy nhiên, nếu các em biết ứng dụng bảo toàn nitơ vào bài này thì giải cực nhanh. Các em xem thầy bảo toàn nitơ. Thì muốn bảo toàn nitơ được, chúng ta phải hiểu nguyên tắc như thế này. Nitơ trong axit phải bằng nitơ trong muối cộng nitơ trong khí. Thì bài này các em sẽ thu được muối sắt hóa trị mấy các em? 2 hay 3? Thì đa số học sinh nhầm tưởng axit nitric là phải ra hóa trị 3. Nhưng mà các em quên rằng sắt còn dư sẽ đẩy sắt 3 về sắt 2. Cho nên bài này thu được sắt 2. Rồi thầy nhắc lại, các em chỉ cần dùng bảo toàn nitơ như sau là bài này các em giải ra rất nhanh. Nitơ trong axit bằng nitơ trong muối sắt 2 cộng nitơ trong khí. Các em xem thầy giải. Nitơ trong axit cũng bằng với số mol axit là 1,2. Đây là nitơ trong axit. Phải bằng nitơ trong muối cộng nitơ trong khí. Đây là nitơ trong khí.
Còn 1,2 này là nitơ trong axit. Rồi thầy ghi như vậy là các em dễ hình dung rồi. Nitơ trong muối sắt 2 thì phải gấp 2 lần số mol muối sắt 2. Mà số mol muối sắt 2 lại bằng số mol sắt đã phản ứng. Các em có đồng ý với thầy M-1 chia 56 chính là số mol sắt đã phản ứng không? Ta nhân 2 lên, ra nitơ trong muối sắt 2. Thầy cộng với nitơ trong hai khí thì 0,4 mol hai khí này cũng có 0,4 mol là nitơ. Nitơ trong hai khí là 0,4 mol. Rồi đây là phương trình bậc nhất. Giải dùm thầy có M ra bao nhiêu? Chuyển vế 0,4 qua trừ còn 0,8. 0,8 chia 2 ra 0,4. M-1 chia 56 bằng 0,4. Chuyển vế lên. Rồi 23,4. Đáp án A. Các em thấy ứng dụng bảo toàn nitơ giải rất nhanh. Ta kết thúc ví dụ 5. Bây giờ các em cùng thầy qua ví dụ 6. Cho em gam rắn X gồm đồng và sắt, tỷ lệ khối lượng tương ứng 73, vào 350 ml dung dịch axit nitric 2M. Sau khi phản ứng xong, được 5,6 lít điều kiện chuẩn hỗn hợp NONO2, không còn sản phẩm khử khác, và 0,75 m gam rắn, giá trị M là 1, 2, 3, 4. Bài này nếu mà nhìn kỹ, nó sẽ tương tự ví dụ 5. Mặc dù là cấu trúc thì có vẻ nó hơi rắc rối hơn một chút, nhưng mà các em xem thầy hướng dẫn đây, rất tương tự với ví dụ 5. M gam rắn này tỷ lệ khối lượng 73, tức là đồng 0,7 m, sắt 0,3 m, đúng không các em? Mà khi cho hỗn hợp này vào axit nitric thì kim loại nào phản ứng trước? Các em cho thầy biết xem, có phải sắt không? Sắt mạnh hơn đồng, sắt phản ứng trước. Thì thầy đố các em là trong bài này đồng phản ứng chưa? Em nào trả lời được thì em đó sẽ làm được bài này. Bởi vì đó là cái mấu chốt để nhận ra vấn đề. Đồng phản ứng chưa? Đúng rồi, chắc chắn là chưa phản ứng. Lý do như thế này. Nếu sắt phản ứng hết, thì sắt là 0,3 m, nó phản ứng hết, thì chất rắn còn lại phải là 0,7 m. Nhưng mà đằng này chất rắn còn lại tới 0,75 m, chứng tỏ trong đây còn có sắt dư. Mà nếu sắt còn dư thì đồng chưa phản ứng. Mà đồng chưa phản ứng thì bài này chỉ thu được muối sắt. Mà sắt còn dư cho nên bài này chắc chắn thu được muối sắt 2. Vậy ta lại trở về ví dụ 5 chưa? Thu được muối sắt 2. Vậy thầy bảo toàn nitơ. Thì bảo toàn nitơ phát biểu như sau. Nitơ trong axit, nitơ trong axit đây, bằng nitơ trong muối sắt 2. Cộng nitơ trong khí NO và NO2.
Axit nitric là 0,7 mol thì nitơ trong axit cũng là 0,7 mol. Nitơ trong hai khí này là 0,25 mol. Số mol hỗn hợp khí bằng số mol nitơ đó 0,25. Nitơ trong muối sắt 2 gấp 2 lần số mol muối sắt 2, mà số mol sắt 2 lại bằng số mol sắt đã phản ứng. Sắt phản ứng bao nhiêu mol? Ta lấy m, ta trừ 0,75 m. Ra số gam sắt đã phản ứng, thầy chia 56. Ra số mol sắt đã phản ứng, cũng chính là số mol sắt 2, thầy phải nhân 2 lên. Rồi, đây là phương trình quá đơn giản. Bấm máy xem m bao nhiêu. Đây là phương trình bậc nhất, một ẩn số m. Dễ dàng các em chuyển vế qua và tính toán được m bằng 50,4. Chọn đáp án B. Ta xong ví dụ 6. Các em cùng thầy qua ví dụ 7. Hòa tan hết rắn X gồm 0,1 mol sắt, 0,2 mol đồng và 0,3 mol bạc trong HNO3 dư. Thấy có x mol HNO3 phản ứng và thoát ra 11,2 lít điều kiện chuẩn hỗn hợp NO2, không còn sản phẩm khử khác. Giá trị M là 4 phương án. Thầy bài này như thầy đã nói, nếu mà ta dùng bảo toàn electron thì ra đó, cũng đúng đấy, nhưng mà chắc chắn sẽ dài hơn rất nhiều so với bảo toàn nitơ. Thì bảo toàn nitơ bài này rất đơn giản thôi. Ta có nitơ trong axit, thì phải bằng nitơ trong 3 muối cộng nitơ trong 2 khí. Thì sau phản ứng em thu được muối sắt, dĩ nhiên là phải là sắt 3 rồi. Lý do bài này axit dư. Các em lưu ý là kim loại dư thì đẩy sắt 3 về sắt 2, nhưng mà axit dư thì phải ra sắt 3. Cộng nitơ trong muối đồng nitrat, cộng nitơ trong muối bạc nitrat, cộng nitơ trong khí NO và nitơ trong khí NO2. Thì đây chính là bảo toàn nitơ. Số mol nitơ trong axit cũng là số mol axit nitric. Số mol nitơ trong muối sắt 3 gấp 3 lần số mol muối sắt 3. Số mol nitơ trong muối đồng nitrat gấp 2 lần số mol muối đồng nitrat. Số mol nitơ trong muối bạc nitrat thì bằng số mol bạc nitrat. Số mol nitơ trong NO bằng số mol NO. Số mol nitơ trong NO2 bằng số mol NO2. Sắp xong rồi, các em thấy chưa? Đây chính là chữ X. Số mol muối sắt 3 cũng chính là số mol sắt. Bảo toàn sắt. Bảo toàn sắt thì số mol muối sắt 3 nitrat bằng số mol sắt. Bảo toàn đồng thì số mol đồng bằng số mol muối đồng nitrat, tức là 2 lần số mol đồng. Số mol muối đồng bằng số mol đồng. Số mol muối bạc bằng số mol bạc.
Số mol hai khí này cộng lại chính là bằng số mol hai khí đó. Rồi thầy thế số. Đề bài cho sắt 0,1 mol. Đề bài cho đồng 0,2 mol. Đề bài cho bạc 0,1 mol. Đề bài cho hai khí 11,2 lít. Đổi ra mol. Rồi các em bấm dùm thầy xem. Đây là 0,5 cộng 0,6 cộng 0,1 là 0,6 cộng 0,4 nữa là 1 chẵn. Đúng không? 3 nhân 0,1 là 0,3 này. 0,3 cộng 0,4 là 0,7. Số mol bạc là 0,3. Số mol bạc là 0,3. Rồi ra bao nhiêu? Phải 1,5 không? Đáp số A. Ta đã xong ví dụ số 7. Rồi các em tiếp tục cùng thầy nghiên cứu ví dụ 8. Hòa tan hết X gồm FeS và FeS2 trong HNO3 vừa đủ, được duy nhất khí NO và dung dịch chỉ chứa một chất tan duy nhất. Vậy phần trăm khối lượng FeS trong X là 4 phương án 1, 2, 3, 4. Thì bài này khá lạ với nhiều học sinh. Lạ ở chỗ nào? Không có số liệu, hoàn toàn không có một con số, nhưng mà lại đi hỏi phần trăm. Thì đa số sẽ dùng bảo toàn electron. Thì như thầy đã nói đó, là toán về axit nitric mà dùng bảo toàn electron là đúng. Tuy nhiên, nếu biết dùng bảo toàn nguyên tố thì một số bài toán sẽ rút ngắn lời giải rất nhiều. Đó chính là bài 8 mà ta nghiên cứu đây. Thầy vẫn gọi AB là số mol của hai chất ban đầu, nhưng chắc chắn thầy sẽ không viết phản ứng đâu. Thầy sẽ ghi cái sơ đồ bài toán ra cho các em xem. Đây là sơ đồ. Hòa tan hỗn hợp hai chất trong axit nitric. Thầy gọi A là số mol của chất FeS, B là số mol của FeS2. Rồi theo đề bài thu được khí NO duy nhất. Chắc chắn là có nước, bởi vì axit nitric là luôn luôn sinh ra nước. Cái khó là muối này là muối gì? Chắc chắn phải là muối rồi. Và phải là muối sắt 3 rồi, vì axit nitric đưa sắt lên hóa trị 3. Nếu mà sắt 3 nitrat thì không đúng. Tại sao vậy? Nếu đây là sắt 3 nitrat thì lưu huỳnh vế trái có, vế phải không có, vô lý quá. Mà nếu có lưu huỳnh thì lại phải thêm một chất nữa. Mà thêm một chất nữa là vi phạm đề bài. Lý do đề bài bảo khí thì một khí, dung dịch cũng chỉ chứa một chất tan, do đó sắt 3 nitrat là không được. Thế thì chỉ có một con đường là sắt 3 sunfat. Đây là sắt 3 sunfat. Rồi đây là sơ đồ bài toán. Nhìn sơ đồ này ta giải rất nhanh như sau. Trước hết
Các em bảo toàn sắt cho thầy. Bảo toàn sắt. Cho số mol muối sắt 3 là bao nhiêu các em? Có phải A cộng B tất cả chia 2 không? A mol sắt và B mol sắt ban đầu thì nó phải ra A cộng B chia 2 mol muối này để sắt vẫn được bảo toàn. Vậy thì bảo toàn sắt cho bây giờ bảo toàn lưu huỳnh nữa là xong bài này. Bảo toàn lưu huỳnh cho bảo toàn lưu huỳnh phát biểu như sau: lưu huỳnh trong muối thứ nhất cộng lưu huỳnh trong muối thứ hai bằng lưu huỳnh trong sắt 3 sun phát. Rồi thầy bảo toàn như sau: A mol muối thứ nhất có A mol lưu huỳnh, B mol muối thứ nhì có 2B mol lưu huỳnh, A cộng B chia 2 mol này có A cộng B chia 2 nhân 3 mol lưu huỳnh. Rồi các em chuyển vế xem coi A bằng mấy B hoặc B bằng mấy A. Tương đương với 2A cộng 4B bằng 3A cộng 3B. Tương đương với A bằng B. Vậy là đã đáp số rồi. Đến đây thầy chỉ cái mẹo tính nhanh phần trăm. Nếu hỗn hợp gồm hai chất có số mol bằng nhau, đó là trường hợp này đây, hai số mol bằng nhau, thì phần trăm khối lượng của chất này bằng chính nguyên tử lượng của nó chia tổng hai nguyên tử lượng, xin lỗi, bằng phân tử lượng của nó chia tổng hai phân tử lượng. FeS phân tử lượng 88, FeS2 phân tử lượng 120. Rồi bấm 42,3. Em chọn đáp án D. Như vậy ta đã xong ví dụ số 8.